Chào các anh chị. Thì nền kinh tế đại đồng đó là khi mà các anh chị bắt đầu cổ phần vào những cái doanh nghiệp lớn, rồi các anh chị hỗ trợ khởi nghiệp, là các anh chị đang làm nền kinh tế đại đồng trong nước. Nghĩa là các anh chị đang lấy 50% tiền của những người tư bản mà các anh chị đang chia cho những người vô sản đó. Rồi khi các anh chị là cổ phần, các anh chị đầu tư ở nước ngoài đây, chính phủ sở tại họ sẽ cổ phần vào doanh nghiệp của các anh chị đó, và các anh chị hợp tác với chính quyền sở tại để làm nên những cái thương hiệu mới. Là lúc đó là các anh chị đang làm nền kinh tế đại đồng quốc tế. Nghĩa là các anh chị đang trả cái thị trường quốc tế về trạng thái cân bằng, là trạng thái số 0. Nghĩa là hai bên chính phủ chỉ đứng nhìn thôi để cho cái doanh nghiệp họ cạnh tranh với nhau. Nhưng mà nói thẳng ra, nói cạnh tranh thì cạnh tranh vậy thôi, nhưng mà đã phân tầng từ rất lâu rồi. Thế giới cộng sản luôn là hàng loại 1, còn thế giới vô sản là hàng loại 2. Thì làm gì có chuyện cạnh tranh đó. Tôi là người lái con tàu đó đây mà, và tôi ngăn chặn cái chuyện cạnh tranh đó xảy ra, nên tôi đã đưa thế giới cộng sản lui về một bước. Thay vì sản xuất hàng loại 1 và cạnh tranh thẳng với các anh chị, tôi đã đưa về sản xuất hàng loại 2, giá cả rẻ hơn. Và các anh chị hãy sản xuất hàng loại 1, là các anh chị luôn đi về cái hướng phân khúc trên, còn tôi đi phân khúc dưới, và không bao giờ có chuyện cạnh tranh đó. Và hai thị trường sẽ mở cửa với nhau, chính phủ chỉ đứng nhìn thôi và thu lợi ích vậy thôi. Và cái chính phủ luôn là cái người về kinh tế đại đồng hiện đại đó, ngày chủ nghĩa xã hội mới đó, là chính phủ phải là cái người giữ lấy cán cân. Chính phủ phải làm những cái chuyện mà người khác họ không làm. Ví như cái chính phủ đầu tư doanh nghiệp rồi cái đầu chia 30% lợi nhuận cho những cái người giám đốc mà làm thuê đó. Đó, những cái người đại tư bản họ không có làm đâu. Nếu mà chính phủ không làm thì họ dễ gì họ làm. Vì vậy chính phủ phải làm trước, rồi chính phủ mới cuốn hút nhân tài về đó hết đó. Họ có tiền, họ không có người, họ cũng cắn lưỡi thôi, họ không có làm gì được đâu. Họ buộc lòng phải tới đó mà thương lượng với chính phủ. Tại vì chính phủ nắm hết rồi, tiền bạc chính phủ có, nhân lực chính phủ có, chính phủ có đầy đủ. Chính phủ là người mạnh nhất trên thương trường mà đó. Chính phủ muốn cái giới tư bản họ làm chuyện đó, chính phủ đừng có bao giờ bắt họ làm. Tại vì nếu mà các anh chị mà ra lực mà bắt họ, phải không, họ sẽ chống đối các anh chị và họ sẽ lật đổ các anh chị ngay giờ luôn. Thì cũng giống như cái chuyện mà luân chuyển carbon qua tôi nói với các anh chị thôi, thấy không? Tôi sợ người ta liên kết, người ta kết bè lập đảng đó. Mà thực sự người ta đã kết bè lập đảng rồi, mình đâu thể nào mình ra lực mình cấm người ta được. Mình cấm là cái chuyện đó không được rồi. Mình không thể nào cấm người ta được, mà mình chỉ làm cái chuyện mà một nhà lãnh đạo nên làm. Chứ ở đây mình nói chuyện là mình không băng lực, mình không cấm đón ai hết trơn. Thì tôi đưa đi vậy thôi, rồi anh kết được thì anh cứ kết, tùy cái anh thôi. Tức là tôi nâng cái cấp độ khó nó lên. Còn những nhà đại tư bản cũng vậy. Bây giờ tôi chia 30%, anh muốn chia không, cái đó là chuyện của anh, tôi không cấm anh. Nếu mà anh không chia, phải không, thì nền kinh tế hiện tại là của tôi, anh không có còn cái gì nữa hết trơn. Tôi sẽ siết tất cả các thị trường luôn. Tôi đưa người ra đó siết, tôi đầu tư trực tiếp cho họ luôn, chính phủ đầu tư luôn. Họ đại tư bản có mạnh thì mạnh cũng không bao giờ dám lấn sân chính phủ đâu, không có dám đâu. Tại vì chính phủ có nhiều tiền và nhiều nhân lực, họ không dám lấn sân đâu. Họ chỉ còn một cách duy nhất là họ phải hợp tác với chính phủ. Cũng như các anh chị đại tư bản, các anh chị nước Mỹ, nước Hàn Quốc hoặc là Liên bang Đức thôi, là phải hợp tác với tôi, phải ngồi nghe tôi nói chuyện đây nè đó. Tức là mình phải hợp tác với nhau. Còn không thì tôi cũng có thể làm một mình được thôi. Cái đó là cái cách mà tôi nói với các anh chị đó. Cái cách làm việc của tôi là như vậy. Tôi không bao giờ bắt người khác làm cái chuyện đó, tôi làm trước cho họ thấy. Nếu mà họ không làm, không, tôi thâu hết, vậy thôi. Còn giống như cái vụ mà địa phương thôi, anh muốn kết bạn làm đảng tùy anh thôi, giờ tôi đưa đi như vậy đó. Anh kết được thì cứ kết, tùy thôi, phải không? Nhưng mà xin thưa với anh cũng giống như cái vụ của bác Ba Dũng đi. Anh nghịch với ổng gì phải không? Hồi thời ông cầm quyền anh nghịch với ông ở Kiên Giang phải không? Bây giờ tôi đưa anh vô Kiên Giang làm bí thư ở đó, anh dám vô không? Tôi hỏi anh câu đó gì đó, anh dám vô không? Anh cắn lưỡi không? Có nước mà anh nhảy xuống sông anh trốn luôn, ở trên đường nào mà anh dám vô đó. Không? Cái đó là cái bài học kinh nghiệm nha. Đừng có thấy như là anh đâm sau lưng người ta, mai mốt tôi đưa anh vô đó anh cắn lưỡi luôn á. Chứ đừng có giỡn chơi. Thấy vậy đó
cái đó là một cái cách mà tôi răn đe những người khác đó, phải không? Muốn cái gì thì nói, bàn bạc với nhau, chứ đừng chơi vậy mai mốt tôi đưa vô là cắn lưỡi gán chịu à, phải không? Tại vì tôi ở đây là tôi cầm cán ăn mà, tôi đưa thẳng vô đó đó rồi làm gì đó, buộc phải thương lượng nhau thôi, chứ đâu có cách nào mà gọi là chống đối nhau được. Thì những chuyện khác tôi cũng làm vậy thôi, tức là không có làm chuyện khác ở đây. Mình ở đây mình không bắt người ta, mình không ra lực, mình không có ràng buộc gì hết, mình buông thả luôn. Nhưng mà chính phủ luôn là người đi đầu để mà đưa cái xã hội nó về cái trục cân bằng. Chính phủ không có nghiêng gì bên nào hết chứ, cũng giống vậy đó, cũng giống như cái vụ của tôi thôi. Thì tôi nói với các anh chị vậy đó, thấy không? Các anh chị thấy trong đó bây giờ tôi đưa thẳng vào đó, các anh chị cắn lưỡi không? Trời, một lần một thôi, tôi thiệt trong đời các anh chị luôn nhớ cái bài học đó là bài học cay đắng suốt đời luôn á, chứ không phải chơi đâu. Không? đừng có chơi xấu với người ta, rồi vài bữa người ta quật lại mình rồi đừng nói sao xui giống vậy đó. Thấy ta im cho người ta biết như vậy. Mấy chuyện khác mình cũng vậy, mình không bao giờ cấm người ta, mình đừng nói gì người ta chứ, ta cứ làm chuyện của người ta, mình cứ làm chuyện của mình đó. Chính phủ mà không thể nào bắt cái căn bản mà họ thể mà chia tiền cho người lao động dễ gì họ làm. Hàng thế kỷ vừa qua họ còn làm, mà làm sao bây giờ mà kêu họ làm được, trừ khi nào mà chính phủ làm rồi chính phủ á, làm rồi chính phủ chia hết tiền đó, chính phủ chia 30% cho những người lao động, thì cái lúc đó đó họ mới thấy như vậy là chính phủ đã thâu hết, từ thị trường cho tới nhân lực cho tới đủ thứ hết trơn. Rồi người dân người ta ủng hộ chính phủ, người ta đâu có theo cái cánh đại tư bản nữa, tại vì bên đây họ công bằng hơn đó, người ta đi theo chính phủ nắm trơn, người còn gì nữa đâu, đại tư bản làm ăn gì được đâu. Thì buộc lòng phải nói chuyện với chính phủ, buộc lòng phải hợp tác với chính phủ, chứ không có thể nào mà gọi là ngang tàn hống hách rồi muốn làm gì làm là không được. Chính phủ nắm hết trơn rồi, nghịch với chính phủ không, chính phủ đâu làm gì đâu, chính phủ bó lại rồi chỉ để chơi ra đó, không ai theo, không ai làm gì hết trơn đó. Rồi làm gì, rồi anh làm gì chứ vậy đó? Anh có tiền mà, và anh làm ăn, ta không làm ăn với anh, rồi anh làm gì? Đó, không lẽ anh đi giết hết những người trong thiên hạ? Không lẽ anh đi quậy chính phủ, mà anh quậy anh dựa trên cái lý gì mới được nhé? Không phải có cái lý lẽ gì anh quậy chứ, tự nhiên không anh quậy khơi khơi là anh quậy cái gì? Anh muốn lật đổ, anh muốn đảo chánh gì thì cũng phải có cái lý do, phải không? Chứ bây giờ ta không làm ăn với anh là anh quậy chính phủ là không được rồi đó, là chắc ăn không được rồi đó. Tại vì anh làm ăn sao đó người ta mới không làm với anh, mà người ta làm với tôi, phải không? Chứ đâu phải chứ tôi đâu có bao giờ mà tôi bắt như bây giờ tôi nói chuyện. Bây giờ tôi làm sao bắt ông tổng thống Trump ông qua đây ông làm ăn với tôi được? Tôi chỉ mời ông thôi, cũng chuyện ông làm hay không làm đó là chuyện của ông, phải không? Chứ tôi đâu thể nào mà tôi bắt ông được. Mà nếu mà tôi người ta không làm với các anh chị là các anh chị phải tự hỏi lại là các anh chị ăn sống cách sao mà ta không làm với các anh chị đó. Kinh tế đa đồng là nó hay ở cái chỗ đó, tức là thấy không ràng buộc mà ràng buộc đó. Nó đưa thế giới về cân bằng mà yêu cầu các anh chị mà làm chặt một nước cờ thôi. Các anh chị mà sống đời mà gọi là tào lao quá đi, không ai làm nhăn với các anh chị, không ai chơi bời các anh chị muốn làm gì đó các anh chị làm đó. Tức là nó đưa những cái người mà gọi là muốn dùng tiền của mình mà để đè đạp người khác đó, nó sẽ đưa người đó lại một cái góc đó, rồi đứng một mình ở đó luôn, không ai chơi chứ không ai nói chuyện tới, muốn làm gì đó làm giống vậy đó. Nó không phải là siết người ta, cũng không phải là ràng buộc, không phải là cấm đó, không? Cũng không phải là giết người ta nữa, không có làm gì người ta chứ, người ta cứ đứng đó, chơi mà không ai nói tới giống vậy đó. Đó là cái cách mà các anh chị thâu lại, các anh chị thâu hết nguồn nhân lực, cái còn gì nữa đâu, rồi họ còn gì nữa đâu. Mấy người đại tư bản không thương lượng với các anh chị, thương lượng với ai? Trong khi dự án mới rồi dự án cũ, cái này cái kia các anh chị thâu hết trơn, người tài ở khắp xứ mọi nơi các anh chị nằm trong tay các anh chị hết trơn, còn gì nữa. Rồi thậm chí những cái kinh tế mà hợp tác mới, hợp tác cũ như những cái nước vô sản đó thì các anh chị cũng nắm luôn. Chính các anh chị là người hùng mạnh nhất trên thương trường thôi, chứ không còn ai đâu đây nữa đó. Mà các anh chị mà nắm được cái chuyện đó rồi đó, không là giới tư bản họ sẽ dịu lại liền, họ không có dám chống đối với các anh chị đâu. Và cái nền kinh tế đại đồng mới luôn đó, chủ nghĩa xã hội mới đó, nó là một cái sợi dây vô hình, nó ràng buộc những người khác. Nếu như các anh chị mà chống đối lại cái làn sóng công bằng đó, chống đối lại sự công bằng xã hội đó, gọi là cái sự dung hòa lợi ích của xã hội đó, thì các anh chị sao không có tồn tại đâu. Tại vì những người khác người ta sẽ dung hòa lợi ích với những người khác nữa, thấy không? Và những người khác đó họ sẽ lấy hết trơn luôn, từ nhân lực cho tới kinh tế cho tới tiền bạc, họ lấy hết luôn.
không? Nếu mà anh không chịu dung hòa lợi ích với cái phe vô sản, với những người đi làm cho anh đó, là anh sẽ không có còn gì hết đó. Người ta sẽ thâu hết luôn. Mà một khi người ta lấy hết rồi, các anh mà muốn quay trở lại cũng khó lắm. Các anh phải đi năn nỉ những cái người đang nắm cái đó là chính phủ đó. Thấy không? Mà cái thái độ anh năn nỉ đàng hoàng, anh ta không cho anh vô sân anh chơi. Còn không anh ta phạt anh thẻ đỏ, anh đứng ở ngoài sân đó rồi anh nhìn đi, chứ ai cho anh vô. Thấy không? Thế giới đại đồng là như vậy. Tức là mình không cần phải giết người ta, mình cũng không cần phải cấm người ta đó, mà mình lôi cuốn những người khác hết trơn rồi. Còn của mình ơn người ta đứng đó, nó muốn quậy thì quậy mình đi đó, đứng đó tôi đâu có cấm đó, tôi đâu có giết chóc, tôi không quánh đập gì chứ. Rồi đứng mình ơn đó, rồi muốn quậy kiểu gì đó quậy đi đó. Thế giới đại đồng là như vậy, chứ mình không phải là nào mình xua người của mình đi đánh đập người ta là không nên. Thấy không? Mình làm gì là gọi là còn quá non. Mình làm kiểu này nè đó, để đó tôi thâu hết trơn, nhân tài dự án tôi thâu hết trơn, tôi cho anh có 8 ông đại tư bản luôn cũng không có làm gì được tôi, nó giống vậy. Tôi thâu hết trơn còn gì nữa đâu. Các anh chị làm gì, các anh chị không làm ăn với tôi, các anh chị làm với ai? Trong đây thì tôi có tiền, tôi có dự án, tôi có nhân lực. Vì chính phủ lúc nào cũng là người mạnh nhất trên thương trường thôi, chính phủ có đầy đủ hết. Thấy không? Mà những người đại tư bản không làm với họ, làm với ai? Đây không làm với chính phủ, làm với ai? Thấy không? Trước cái lúc mà chính phủ thâu lại đó là họ rất là không khách ngang tàn nha, nói với họ có được đâu nói là họ cự lại. Nhưng mà khi chính phủ dần dần chính phủ thâu lại rồi họ không có làm gì được chính phủ đâu, họ cũng không có làm gì được những người khác. Dần buộc lòng họ phải nhượng bộ, phải thương lượng với chính phủ, họ phải liên kết với chính phủ để mà mở ra cái trường phái kinh doanh mới. Đó là thế giới đại đồng đó. Họ sẽ liên kết với các anh chị Mao thôi, không có lâu đâu đó. Mà khi mà liên kết xong rồi là kinh tế nó trở thành đại đồng rồi. Thì kinh tế đại đồng nó là như vậy đó, nó là ràng buộc những con người với nhau, bắt buộc mọi người phải dung hòa lợi ích với nhau. Mà trước những người đó mà trước khi họ dung hòa đó là chính phủ phải là người làm đầu tiên. Chính phủ phải dung hòa lợi ích với nhau giữa hai chính phủ đó, giữa chính phủ và người vô sản, giữa chính phủ và người tư sản. Chính phủ phải làm cái chuyện đó trước khi là chính phủ kêu những người khác đó. Chính phủ mà muốn, phải không, phân chia lại đồn điền như ngày qua tôi nói đó, thì chính phủ nên mua đất rồi giao lại cho người dân cho thuê để mà lấy tiền đó. Các anh chị cũng có thể mở thành dự án cho người tư bản đầu tư, cho những người chủ đồn điền đó họ đầu tư, họ bán đất lại cho những người dân ở đó và họ thuê đất lại để họ lấy tiền lời cũng được, chứ không phải là không được. Nhưng mà trước khi mà làm cái chuyện đó, để mà làm nên một làn sóng là các anh chị phải là người đi làm đầu tiên, chính phủ phải là người đi tiên phong đó. Chứ nếu không người ta nói các anh chị đâm sau lưng người ta, các anh chị lật đổ người ta. Các anh chị phải làm trước. Các anh chị muốn dung hòa lên, các anh chị chia cái kiểu gì đó, phải không, là các anh chị phải làm đầu tiên, phải không? Như ngày xưa tôi mở cái doanh nghiệp thôi là tôi cắt 30% để tôi chi cho chuyện an cư lạc nghiệp cho nhân viên của tôi đó. Thì chính là cái lý do đó người ta mới bắt tôi ra tới ngoài đây, phải không? Tôi phải là người làm đầu tiên để cho thiên hạ người ta thấy được đó là một cái chuyện phải đúng đắn thì người ta mới theo, phải không? Chứ cái gì các anh chị cứ nói các anh chị bắt người ta làm, không bắt người ta chi tiền, không các anh chị ngồi các anh chị đếm tiền dễ gì người ta chịu, phải không? Chính phủ phải là người đi đầu tiên đó. Chính phủ rồi sẽ đưa cái nền kinh tế đại đồng đó là dung hòa lợi ích đôi bên tư sản vô sản và chính phủ, ba bên dung hòa lợi ích với nhau nghĩa là đại đồng đó. Rồi cái đó là trong nước thôi nha. Còn dung hòa với những chính phủ và chính phủ với nhau thì ngày hôm qua mình đã nói rồi, là những cái mô hình dự án loại 1, dự án loại 2 đó. Chỉ có với những cái bước đó thôi là nền kinh tế thế giới sẽ quay về kinh tế đại đồng và sẽ không có còn gọi là chính phủ sẽ không có còn gọi là bảo hộ nữa đó. Kinh tế là không có biên giới, không có còn bảo hộ nữa, và những doanh nghiệp được tự do phát triển trên mọi miền, mọi đất nước trên toàn thế giới này. Tại vì ở đâu họ cũng có thể kinh doanh được thôi, ở đâu cũng mở cửa để mà chờ họ tới kinh doanh đó. Ở đâu có nhiều doanh nghiệp thì cái nước đó giàu thì cái nước đó phát triển, còn đâu ít thì ít phát triển vậy thôi. Và những chính phủ phải chạy đôn chạy đáo để mà kêu doanh nghiệp, để mà kêu gọi đầu tư quốc tế vậy thôi. Thì Việt Nam ta cũng vậy thôi, Việt Nam muốn phát triển thì cũng phải chạy đôn chạy đáo để mà kêu gọi doanh nghiệp quốc tế họ vô, chứ nếu mà họ không vô thì đời nào mà phát triển được
Đó, thì những nước khác họ cũng như vậy thôi. Đó, cơ hội làm ăn trùng trùng, nhưng mà chính phủ phải là người giữ lấy cái cân giữa chính phủ vô sản tư sản cái là trong nước, rồi giữa chính phủ với chính phủ là nước ngoài. Đó, rồi sau đó các anh chị lại hình thành những cái khối liên minh. Đó, những cái khối liên minh như liên minh ASEAN đi, sau này có thể thành liên minh châu Á, rồi liên minh châu Âu, rồi liên minh châu Phi và liên minh châu Mỹ. Ở trong cái liên minh châu Á là có luôn Australia, sau này là sẽ thống nhất lại hết, tức là 4 châu lục ngồi nói chuyện với nhau. Thấy không? Tức là mỗi một cái liên minh họ bảo vệ cho cái lợi ích của châu lục họ, vậy thôi. Tức là đấu cái này là thương trường họ bây giờ họ đấu theo cái kiểu là châu lục này đấu với châu lục kia, chứ không có phải là một quốc gia nữa. Thấy không? Chứ không phải như là thế giới cộng sản và thế giới tư sản họ đã mở cửa với nhau, họ đã trở thành đại đồng từ lâu rồi. Thì bây giờ những cái liên minh đó họ sẽ củng cố cái nguồn lực trong cái khối đó. Nghĩa là cái nước nào còn bèo đó họ tập trung họ đẩy cái nước đó lên đó, để mà họ gia cố cái lực lượng của họ, cái tiềm lực của họ đó, cái tiềm lực của một liên minh đó. Thì các anh chị thấy đi, Nga và Liên bang Đức thì tôi nói thiệt sớm muộn gì thì họ cũng thống nhất với nhau để mà trở thành một cái liên minh châu Âu thống nhất luôn. Cả Đông Âu và Tây Âu. Chứ bây giờ chỉ có Tây Âu thôi mà anh chị nói là anh chị là liên minh châu Âu thì nó cũng không phải. Tại vì anh chị chỉ có Tây Âu thôi. Không, còn Đông Âu chưa có thống nhất được đâu nha, chưa có đưa Ukraine vô được đâu nha. Belarus làm chi, rồi Ba Lan đó, mấy nước đó không để đem dục, chưa có được đâu. Thấy vậy đó, mà một khi kinh tế đại đồng rồi mới thống nhất được. Mà thống nhất rồi là tôi khuyên các anh chị không nên xài đồng tiền chung, không nên xài đồng tiền chung như kiểu là Liên minh châu Âu, là nó quá áp lực cho những nước nghèo. Tại vì làm sao một cái liên minh mà có thể là gọi là có thể mà gọi là điều hết được. Đâu phải ai cũng như Liên bang Nga, đâu phải ai cũng như Anh, Pháp rồi, hoặc là nước Đức, đâu phải ai cũng vậy. Nhiều khi như Hy Lạp nó dồn thời gian bể nợ luôn đó. Như Thổ Nhĩ Kỳ đó, bây giờ cũng đâu có xài được cái đồng tiền của euro. Thấy không? Vì kinh tế họ không có cho phép, họ không có chịu đựng được. Không nên xài đồng tiền chung. Làm như vậy là rất là bó buộc. Thì những người giàu là họ chịu được rồi đó, còn những người nghèo họ chịu đâu có được. Vẫn nên xài đồng tiền riêng thôi. Mà những cái nước lớn phải không, là nên là trách nhiệm của những cái nước lớn là phải bảo hộ kinh tế cho những cái nước nhỏ. Vậy thôi, đầu tư và phát triển cho những nước nhỏ, tránh cái chuyện mà ở bên kia như Liên minh châu Âu họ qua đây họ đè cái nước Lào, nước Campuchia gì đi. Thì Việt Nam rồi Trung Quốc phải có cái trách nhiệm bảo hộ. Ở đây là bảo hộ thương trường chứ không phải đi quýnh lộn. Phải có cái trách nhiệm chen chân cho đó, nó bảo hộ về tiền bạc tài chính, và họ thiếu cái gì là mình đưa cái đó. Đó, cái đó là liên minh đó. Sau này liên minh châu lục là như vậy đó. Cũng giống như Mỹ đi bảo hộ Mexico giống vậy đó, hoặc là Mỹ mà đi bảo hộ Argentina đó, Chile đó, hoặc là Venezuela, nhiều lắm đó. Mà các anh chị nói bảo hộ thì nói nghe nó nó giống như kiểu tình nghĩa thôi, mà nói trắng ra là các anh chị đi làm kinh tế, các anh chị đi cho người ta mượn tiền đó, rồi các anh chị lấy tiền lời. Chứ làm gì mà có cái chuyện mà bảo hộ không cho thông biếu không, là cái chuyện đó không bao giờ có. Phải dung hòa lợi ích với nhau. Người ta đưa tiền cho mình mượn rồi mình không đóng tiền lời, mình không đưa đồng bạc nữa, rồi cần gì mà coi được không? Làm sao được? Phải dung hòa lợi ích với nhau. Nhưng mà nó có một chút tình nghĩa của người vô sản vậy thôi. Làm ăn thì nó cũng vẫn là làm ăn đó, nhưng mà nó có một chút tình nghĩa. Như Mỹ đã tài trợ cho Cuba, cho vay là đặng mà phát triển đó, đặng mà cổ phần với những cái quốc gia khác, những cái châu lục khác, họ đổ tiền ra quá trời, họ mua cái nền kinh tế của Cuba rồi đó. Nếu mà Mỹ mà không làm như vậy phải không, là cái liên minh châu Mỹ sẽ bị sụp đổ. Tại vì họ đổ qua, họ mua từng cái nước nhỏ đó, họ chen vô đó rồi đó, họ chen vô đó, họ đánh kinh tế là họ đánh như vậy đó. Họ sẽ chen vô đó, họ sẽ chen vô những cái liên minh của các anh chị. Ở như ASEAN thì họ đổ tiền qua Lào, Campuchia để họ mua. Mấy chính phủ nó chịu không có nổi, họ cho vay tiền luôn, rồi họ mua đứt cái nền kinh tế đó luôn đó. Họ sẽ chen vô, họ quấy rối kinh tế, buộc lòng những cái nước lớn là họ phải chịu thôi. Họ phải chịu che chở cho những cái nước nhỏ. Không phải là nói che chở, nói hoài vậy thôi, chứ thực chất là cho vay tiền. Thay vì châu Âu đầu tư qua thì vay tiền của châu Âu rồi mua cổ phần đó. Ở đây là Trung Quốc cho vay, Nhật Bản cho vay, tức là họ bảo hộ lại cái nền kinh tế của liên minh của họ đó. Còn sản phẩm loại 1, loại 2 là sau này những cái liên minh là họ đấu đá với nhau là như vậy đó. Tức là sản phẩm loại 1 của Nhật Bản gì đi chạy guồn ở trong châu Á
đó. Nhưng mà qua châu Âu á, là phải ký hiệp định giữa hai liên minh với nhau mới qua được. Lúc đó là kinh tế họ đại đồng rồi, từng châu lục họ bảo hộ với nhau, họ nắm tay với nhau rồi đó, rất là khó nói chuyện nha. Chứ không phải chơi đâu. Cái chuyện bây giờ á, là các anh chị được quyền đầu tư nước ngoài, được những liên minh sẽ cho các anh chị đầu tư đó, chứ không phải là không cho. Nhưng mà khi mà các anh chị đầu tư rồi á, các anh chị lại mua luôn những cái nước nghèo. Thôi 20 phút rồi, để tôi quay video clip khác.